ngày 31 tháng 12 năm 1999, khi vẫn còn 6 tháng trong nhiệm kỳ, Boris Yeltsin bất ngờ tuyên bố từ chức Tổng thống Nga mà không hề có bất kỳ dấu hiệu báo trước nào. Một cách đầy bất ngờ, ông chỉ định Thủ tướng Vladimir Putin làm quyền Tổng thống. Người dân Nga lúc đó chào đón một nhân vật mà họ còn rất xa lạ, nhưng chính con người này sẽ làm thay đổi vận mệnh nước Nga trong nhiều thập kỷ sau đó. Nhưng vào khoảnh khắc ấy, Putin thực chất đã tiếp quản một đất nước như thế nào? Cuộc chiến tranh Chechnya lần thứ nhất kéo dài 1 năm 3 tháng, tức 3 năm rưỡi tính cả thời kỳ hậu chiến, đã gieo mầm bất ổn ngay từ trước khi Putin lên nắm quyền. Quyền lực và tài sản phần lớn tập trung trong tay những người thân tín của Tổng thống. Khoảng cách giàu nghèo vô cùng chênh lệch, súng ống lấn át pháp luật. Tất cả những điều ngày nay vẫn phổ biến ở Nga, thì vào thập niên 1990 còn diễn ra trong một hình thức hỗn loạn và cực đoan hơn nhiều. Cũng chính trong bối cảnh mất kiểm soát và hỗn loạn đến cực độ đó, bộ máy an ninh đã tìm được mảnh đất màu mỡ để đưa Putin trỗi dậy. Xin chào mừng mọi người đến với Beam and Mer Military. Đây là tập thứ 2 trong loạt lịch sử các Tổng thống Nga. Trong loạt này, chúng ta sẽ cùng tìm hiểu tường tận quỹ đạo quyền lực hơn 30 năm của nước Nga kể từ sau khi Liên Xô tan rã. Trong video hôm nay, chúng ta sẽ cùng xem. Vào cuối thập niên 1990, nước Nga thực sự đã suy sụp đến mức nào? Và chính những xu thế lịch sử cùng với những cơ duyên nào đã khiến Tổng thống đầu tiên của Nga, Boris Yeltsin, quyết định kết thúc sự nghiệp chính trị của mình sớm hơn dự kiến và đưa Putin bước ra ánh sáng chính trường. Ngày 21 tháng 9 năm 1993, Yeltsin ký sắc lệnh Tổng thống số 1400, tuyên bố giải tán Quốc hội, hủy bỏ cuộc bầu cử tháng 12, đồng thời chuẩn bị soạn thảo một bản hiến pháp mới. Sắc lệnh này xét ở bất kỳ góc độ nào cũng là trái pháp luật, mà cụ thể là vi phạm hiến pháp năm 1978 của Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Liên bang Nga, thời Liên Xô. Theo hiến pháp này, dù Liên Xô đã tan rã, Đại hội đại biểu nhân dân và Xô Viết tối cao vẫn tồn tại, hợp thành cơ quan lập pháp. Trong đó, Đại hội đại biểu nhân dân trên danh nghĩa vẫn là cơ quan quyền lực tối cao của Nga, có khả năng kiểm soát mạnh mẽ đối với Tổng thống. Sau khi Liên Xô sụp đổ, Yeltsin thiếu hẳn một bộ máy hành chính ổn định và nền tảng chính trị vững chắc. Chỉ có danh nghĩa Tổng thống mà không có thực lực. Ông hy vọng sẽ dùng một cuộc cải cách kinh tế thành công để giành lại uy tín, rồi từ đó thúc đẩy cải cách chính trị triệt để, loại bỏ hoàn toàn tàn dư của thể chế Xô Viết. Thế nhưng Yeltsin không phải là người giỏi quản lý hành chính. Liệu pháp sốc của ông đã khiến đến mùa thu năm 1993, giá cả tăng gấp 150 lần so với cuối năm 1991. GDP sụt hơn 20% và trật tự xã hội bờ vực sụp đổ. Khi đó, Quốc hội tìm cách phế truất Yeltsin và đưa Phó Tổng thống Alexander Rutskoy lên nắm quyền, chủ trương làm chậm lại quá trình cải cách. Yeltsin quyết định ra tay trước. Ngày 21 tháng 9, ông ra lệnh cho giải tán Quốc hội. Đáp lại, Quốc hội kêu gọi người ủng hộ chống cự, khiến tình hình Moscow nhanh chóng leo thang. Sáng ngày 4 tháng 10, Yeltsin ra lệnh cho xe tăng tiến vào trung tâm Moscow, pháo kích vào tòa nhà Quốc hội, Nhà Trắng. Vài giờ sau, tòa nhà bị chiếm, Phó Tổng thống Rutskoy cùng hàng loạt nghị sĩ bị bắt. Toàn bộ cuộc động độ được truyền hình trực tiếp ra toàn thế giới. Sự kiện này được gọi là pháo kích Nhà Trắng. Nếu theo tiêu chuẩn của người Pháp, thì sau vụ pháo kích Nhà Trắng, Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Liên bang Nga, tức đệ nhất Cộng hòa Nga, tồn tại hơn 2 năm rưỡi, đã bị chính người sáng lập và đứng đầu danh nghĩa của nó, Boris Yeltsin, tự tay lật đổ. Sau đó, Yeltsin triệu tập một nhóm nhỏ thân tín để soạn thảo hiến pháp mới. Trong bản dự thảo này, quyền lực của Quốc hội bị cắt giảm mạnh, chức Phó Tổng thống bị xóa bỏ, và mọi quyền lực tối cao đều tập trung vào tay Tổng thống. Trong nhóm nhỏ mà Yeltsin tập hợp để soạn thảo hiến pháp mới, có 3 nhân vật chủ chốt. Trong đó, một người từng là thị trưởng thành phố Saint Petersburg, và ông ta có một học trò ít được chú ý.
tên là Vladimir Putin. Tháng 12 năm 1993, Boris Yeltsin, thông qua một cuộc trưng cầu dân Ý đầy gian lận, đã ép thông qua bản hiến pháp mới, từ đó thiết lập nên chế độ siêu tổng thống. Từ đây, đệ nhị Cộng hòa Nga ra đời, một nhà nước thực chất đi theo mô hình tư bản thân hữu và phong kiến hóa quyền lực dưới danh nghĩa cải cách dân chủ. Cùng lúc với cuộc trưng cầu dân Ý về hiến pháp mới, bầu cử quốc hội khóa mới cũng được tổ chức. Trước năm 1993, Yeltsin không thuộc bất kỳ đảng phái nào. Ông từng nói, "Tôi là tổng thống của toàn thể nhân dân Nga, không phải của một đảng nào." Yeltsin muốn dựa vào sùng bái cá nhân để trực tiếp giành được lòng trung thành của đa số dân chúng và nghị sĩ. Nhưng do năng lực cầm quyền yếu kém, ông hoàn toàn không thể xây dựng được hình tượng lãnh tụ được tôn sùng. Trong thời kỳ đệ nhất Cộng hòa Nga, Yeltsin đã nhiều lần nếm trải hậu quả của việc thiếu một lực lượng chính trị ổn định đứng sau mình. Vì vậy, ông quyết định xây dựng một đảng do mình kiểm soát, có tính đoàn kết và tổ chức cao, đồng thời tăng cường vai trò của các đảng chính trị trong hệ thống Nga. Bản hiến pháp mới do ông ban hành đã thiết lập một quốc hội hai viện. Trong đó, Viện Duma, tức là Hạ viện, nắm quyền lực thực tế. Duma có 450 ghế, chia làm hai nửa. 225 ghế được bầu theo tỷ lệ đại diện đảng phái, nghĩa là cử tri không bỏ phiếu cho cá nhân, mà bỏ phiếu cho một đảng. Sau bầu cử, nếu một đảng giành được X% số phiếu trên toàn quốc, thì họ sẽ chiếm khoảng X% số ghế trong Duma. 225 ghế còn lại được bầu theo chế độ đa số đơn nhất, tức là nước Nga được chia thành 225 khu vực bầu cử, mỗi khu bầu ra một nghị sĩ, người có số phiếu cao nhất thắng. Dù theo hình thức nào, các đảng phái vẫn trở thành trung tâm của hệ thống bầu cử, là con đường không thể tránh để bước vào bộ máy quyền lực nhà nước. Chính Yeltsin, khi tái lập hệ thống nghị viện này, đã thúc đẩy quá trình thể chế hóa các đảng phái ở Nga. Từ đây, các đảng chính trị không còn là những phe nhóm lỏng lẻo, mà trở thành chủ thể quyền lực chính thức, dần dần đại diện cho các mâu thuẫn xã hội và tầng lớp khác nhau. Trong các cuộc bầu cử sau đó, sức hút cá nhân và phe cánh vẫn quan trọng, nhưng chương trình hành động, tổ chức toàn quốc và năng lực vận động của đảng mới là yếu tố quyết định. Ngay trước thềm bầu cử quốc hội năm 1993, Yeltsin vội vàng thành lập một đảng mới mang tên Lựa chọn của Nga, hay tiếng Anh là Choice of Russia. Về danh nghĩa, Igor Gaida, cựu thủ tướng, kiến trúc sư của liệu pháp sốc kinh tế, giữ vai trò lãnh đạo đảng. Trước ngày bầu cử, Yeltsin tỏ ra rất lạc quan, tin rằng đa số cử tri sẽ ủng hộ mạnh mẽ con đường cải cách và lựa chọn của Nga sẽ dễ dàng giành đa số trong Duma. Thực tế thì đảng này không có cương lĩnh hấp dẫn, thiếu khả năng tổ chức và huy động cử tri. Người dân Nga vốn đã kiệt quệ và phẫn nộ vì liệu pháp sốc đã dành cho Yeltsin một cú sốc ngược. Kết quả, lựa chọn của Nga tuy vẫn trở thành đảng lớn nhất, nhưng chỉ giành được khoảng 1/6 số ghế trong Duma. Phần còn lại gần như đều thuộc về các đảng đối lập với Yeltsin. Đáng chú ý nhất, những đảng có số phiếu cao nhất là các đảng dân tộc cực hữu, chủ trương mở rộng lãnh thổ, đối đầu phương Tây, và Đảng Cộng sản Nga, kêu gọi bãi bỏ cải cách kinh tế, khôi phục hệ thống Xô Viết. Nhiều người có thể cảm thấy thắc mắc, chẳng phải Boris Yeltsin đã giải tán Đảng Cộng sản rồi sao? Quả thật, vào tháng 11 năm 1991, Yeltsin đã chính thức cấm hoạt động của Đảng Cộng sản Liên Xô, CPSU, cùng chi nhánh Nga của nó, tức Đảng Cộng sản Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Liên bang Nga. Ông tuyên bố họ là tổ chức phi pháp, tịch thu toàn bộ tài sản đảng. Tuy nhiên, khi liệu pháp sốc do Yeltsin áp dụng khiến nền kinh tế tụt dốc nghiêm trọng, nhiều người dân bắt đầu hoài niệm thời Liên Xô và một bộ phận đảng viên Cộng sản cũ bắt đầu tìm kiếm lực lượng chính trị mới có thể đại diện cho lợi ích của họ.
một người tên là Gennady Zyuganov, từng xuất thân từ Đoàn Thanh niên Cộng sản Komsomol và Ban tuyên giáo Trung ương Đảng Cộng sản Liên Xô, đã bắt đầu từ năm 1992 tìm cách tái tổ chức những người Cộng sản. Ông và đồng sự nhiều lần nộp đơn đăng ký đảng mới dưới các tên gọi như Đảng Cộng sản Nga hay Đảng Cộng sản Liên bang Nga, nhưng đều bị Yeltsin ngăn cản. Đến cuối năm 1992, Tòa án Hiến pháp Nga ra phán quyết rằng việc Yeltsin vô thời hạn cấm người Cộng sản lập đảng mới là vi hiến. Điều đó có nghĩa là sắc lệnh của Yeltsin về việc giải tán Đảng Cộng sản Liên Xô và chi nhánh Nga vẫn hợp pháp, nhưng ông không thể mãi mãi ngăn cản người Cộng sản thành lập đảng mới. Trước tình hình chính trị mong manh, Yeltsin buộc phải nhượng bộ. Vì thế, vào ngày 14 tháng 2 năm 1993, Gennady Zyuganov tuyên bố thành lập Đảng Cộng sản Liên bang Nga, KPRF, và tổ chức đại hội đại biểu lần thứ nhất. Điểm tinh tế ở đây là khi đăng ký đảng mới, Zyuganov dùng tên Đảng Cộng sản Liên bang Nga, Komunisticheskaya Partia Rossiyskaya Federatsy, không phải Đảng Cộng sản Nga. Ngoài ra, KPRF không tiếp quản tài sản của Đảng Cộng sản Liên Xô cũ, nên về mặt pháp lý, đây không phải là đảng kế thừa hay chi nhánh của đảng cũ, mà là một tổ chức hoàn toàn mới, để tránh bị Yeltsin lấy cớ đàn áp. Ban đầu, Yeltsin không mấy bận tâm đến việc Đảng Cộng sản hồi sinh. Ông nhiều lần công khai và riêng tư tuyên bố rằng sự sụp đổ của chủ nghĩa Cộng sản ở Liên Xô là một thất bại mang tính lịch sử. Đảng Cộng sản chỉ là trò tự an ủi của mấy lão quan thất thế mà thôi. Nhưng ông không ngờ rằng sau khi tái lập, Đảng Cộng sản nhanh chóng xây dựng mạng lưới cơ sở địa phương ở gần như tất cả các tỉnh, thành và nông thôn trên toàn quốc, dựa vào di sản tổ chức còn sót lại từ thời Liên Xô, tiến hành vận động quy mô lớn. Với khẩu hiệu chấm dứt liệu pháp sốc, khôi phục quyền lợi của công nhân và nông dân, họ giành được sự ủng hộ rộng rãi. Kết quả là, trong cuộc bầu cử Duma cuối năm 1993, Đảng Cộng sản Liên bang Nga, KPRF, giành được 42 ghế, và cùng với Đảng Nông dân Nga có lập trường tương tự, 37 ghế, họ trở thành liên minh nghị viện lớn nhất, ngay dưới chế độ từng cấm đoán họ hoạt động. Đến lúc này, Yeltsin mới nhận ra nguy cơ cận kề, bởi không ai có thể thống trị đất nước một mình, chỉ có giai cấp mới có thể thống trị quốc gia. Cuối năm 1993, xung quanh Yeltsin không có giai cấp nào thực sự ủng hộ ông. Vì thế, dù bề ngoài nắm quyền tối thượng, được hiến pháp trao quyền lực siêu tổng thống, nhưng thực quyền của Yeltsin phần lớn vẫn lơ lửng trên xã hội Nga. Khi quân đội còn ủng hộ, ông có thể thắng trong những cuộc đấu đá ở thượng tầng quyền lực. Nhưng trên thực tế, bộ máy nhà nước và xã hội Nga lại đầy dậy những người chống đối ông. Quyền lực của Yeltsin trên danh nghĩa rất lớn, nhưng nếu không liên tục điều động quân đội, ông gần như không thể kiểm soát thực tế. Là người từng dựa vào hình ảnh nhà cải cách dân chủ để lên ngôi, Yeltsin không thể chịu đựng mãi việc cai trị bằng bạo lực. Hơn nữa, quân đội cũng chẳng hề trung thành tuyệt đối với ông. Tệ hại hơn, Yeltsin không chỉ thiếu giai cấp hậu thuẫn, mà khả năng lãnh đạo vốn đã yếu lại càng thêm sa sút vì nghiện rượu nặng. Đầu năm 1994, trong một cơn say rượu, Yeltsin bỗng nổi hứng, ra lệnh cách chức thống cư vùng Siberia và vùng Irkutsk. Ông yêu cầu Chánh Văn phòng Tổng thống Filatov chuẩn bị sắc lệnh bãi nhiễm các thống đốc, một quyết định thể hiện sự bất ổn và mất kiểm soát ngày càng nghiêm trọng của nhà lãnh đạo Nga. Ông ta nhất quyết yêu cầu phải gọi điện cho Văn phòng Tổng thống và Cục Pháp luật Quốc gia, ra lệnh họ chuẩn bị một sắc lệnh Tổng thống. Tuy nhiên, các luật sư của Cục Pháp luật gần như bật khóc, bởi theo hiến pháp thời điểm đó, Tổng thống hoàn toàn không có quyền bãi nhiệm Thống đốc bang. Một sắc lệnh như vậy về mặt pháp lý là không thể ban hành. Cuối cùng, Filatov chỉ có thể báo cáo trung thực với Yeltsin, nói rằng nếu Thống đốc nộp đơn kiện ra tòa, họ ngay lập tức có thể được khôi phục chức vụ. Nghe vậy, Yeltsin trong cơn say khướt nghiến răng nói: "Lệnh đâu? Trong 15 phút nữa phải đặt bản sắc lệnh đó lên bàn của tôi." Bất đắc dĩ, Filatov đành soạn ra một bản sắc lệnh Tổng thống giả mạo 200% để chỉnh lên. Ngay sau khi Yeltsin ký vào, sắc lệnh này đã gây chấn động toàn quốc. Các thống đốc ở khắp nơi đồng loạt gửi thư yêu cầu làm rõ, kịch liệt lên án hành động vượt quyền và tuyên bố sắc lệnh vô hiệu. Đối mặt với làn sóng phản đối này, Yeltsin chỉ thản nhiên nói một câu: "Tôi sẽ nghiêm trị cơ quan này đã chuẩn bị bản sắc lệnh này cho tôi."
Chỉ bằng câu nói nhẹ bẫng đó, ông đẩy văn phòng tổng thống thành vật tế thần. Nhưng rượu trẻ liên miên, cộng với nhiều căn bệnh mãn tính, khiến thời gian Yeltsin có thể tỉnh táo làm việc mỗi ngày, ngày càng tít. Sức khỏe của ông sa sút nghiêm trọng. Tháng 12 năm 1994, Yeltsin tạm rút khỏi công chúng vì một ca tiểu phẫu ở mũi. Lý do chính thức là điều trị y tế cần thiết. Tháng 4 năm 1995, chính phủ Nga lần đầu thừa nhận Yeltsin bị cao huyết áp và có dấu hiệu yếu cơ từng cơn. Tháng 7, ông phát bệnh tim, phải nhập viện 2 tuần rồi chuyển sang viện điều dưỡng để hồi phục. Tháng 10, lại nhập viện lần nữa vì thiếu máu cục bộ tim tái phát. Rất nhiều vấn đề sức khỏe của Yeltsin đều bắt nguồn từ thói quen nghiện rượu lâu năm, nhưng ông liên tục trì hoãn điều trị nghiêm túc, khiến tình trạng ngày càng tệ hơn. Sau đó, Yeltsin vẫn phải đối mặt với 2 vấn đề nghiêm trọng. Không có một tầng lớp cầm quyền đáng tin cậy để dựa vào, và ngay cả bản thân ông cũng không còn đủ đáng tin cậy. Ngày 23 tháng 2 năm 1994, Viện Duma Nga đã tiến hành bỏ phiếu ấn xá cho những người từng chống lại Yeltsin trong sự kiện nã pháo vào Nhà Trắng năm 1993. Những người bị bắt vì bảo vệ tòa nhà Quốc hội khi xảy ra xung đột giữa Tổng thống và Quốc hội. Điều này có nghĩa là những người phản đối Cộng hòa thứ hai của Nga được tuyên bố vô tội. Vậy chẳng phải những kẻ lật đổ Cộng hòa thứ nhất để dựng nên Cộng hòa thứ hai mới chính là kẻ có tội hay sao? Đó chẳng khác nào một cú tát trời giáng vào mặt Yeltsin. Nghe tin, ông nổi giận đung đung, trút cơn thịnh nộ lên các cố vấn, ra lệnh cho văn phòng Tổng thống và Viện Kiểm sát tối cao phải tìm cách ngăn chặn việc này. Nhưng không ai chịu nghe theo. Tổng Kiểm sát trưởng Nga thậm chí phẫn nộ từ chức để phản đối áp lực từ Yeltsin. Ngay sau đó, Giám đốc Cơ quan Phản gián Liên bang Nga, tiền thân của FSB, đã ra lệnh thả một số người bị bắt trước khi sắc lệnh chính thức của Tổng thống được ban hành. Điều này khiến Yeltsin giận dữ đến cực điểm và ông lập tức cách chức vị giám đốc này. Cuối cùng, Yeltsin bắt đầu nhận ra rằng ông cần có một tầng lớp chính trị trung thành và đáng tin để duy trì quyền lực. Ông nhìn quanh tìm kiếm đồng minh và vô tình gieo hạt mà không ngờ nó nảy mầm. Một tầng lớp quyền lực mới đã bén rễ và lớn mạnh dưới triều đại của ông. Từ tháng 1 năm 1992, trong chính sách liệu pháp sốc, một trong những trụ cột của cải cách kinh tế Nga hậu Xô Viết, mấu chốt chính là tư nhân hóa doanh nghiệp nhà nước. Tuy nhiên, trong thời kỳ Cộng hòa thứ nhất, bộ máy quốc gia non trẻ của Nga và các doanh nghiệp nhà nước ở mọi cấp vẫn nằm trong tay giới quan chức Liên Xô cũ và cán bộ Đoàn Thanh niên Cộng sản Komsomol. Trong quá trình tư nhân hóa, một liên minh đỏ giữa quan chức địa phương, giám đốc nhà máy, lãnh đạo doanh nghiệp nhà nước và các tay đầu cơ thương mại đã nhanh chóng hình thành. Chỉ trong vòng 2 đến 3 năm, họ mua lại cổ phần doanh nghiệp nhà nước với giá rẻ mạt, tích lũy một khối tài sản khổng lồ vượt sức tưởng tượng và dần dần trở thành một tầng lớp đại tư bản đầu sỏ, oligarch, nắm trong tay khối tài sản kếch xù và ảnh hưởng chính trị to lớn. Trong giai đoạn 1991 đến năm 1993, Yeltsin gần như không tiếp xúc nhiều với tầng lớp này, bởi cho đến khi thất bại trong cuộc bầu cử Duma cuối năm 1993, ông vẫn ảo tưởng mình là người được Chúa chọn, là vị cứu tinh của toàn nước Nga. Như chính ông từng nói, tôi là tổng thống của toàn thể người dân Nga. Với cái tôi quá lớn, Yeltsin coi thường việc liên kết với bất kỳ nhóm lợi ích nào. Tuy nhiên, điều đó không có nghĩa là những quan chức cấp cao trong chính phủ của ông không bí mật thông đồng với giới tài phiệt mới nổi. Trên thực tế, người phụ trách tư nhân hóa doanh nghiệp nhà nước Anatoly Chubais, người lần lượt giữ chức Chủ tịch Ủy ban Quản lý Tài sản Nhà nước và sau đó là Phó Thủ tướng thứ nhất của Nga, đã dính sâu vào bữa tiệc điên cuồng của giới tài phiệt ngay từ đầu. Ông giúp nhiều thương nhân, quan chức chính phủ và giám đốc doanh nghiệp nhà nước chuyển nhượng, chiếm đoạt hoặc bán rẻ tài sản quốc gia. Từ rất sớm, Chubais đã đứng về cùng một chiến tuyến với giới tài phiệt, oligarchs. Mặt trận truyền thông, vũ khí mới của quyền lực. Trước và sau sự kiện pháo kích Nhà Trắng tháng 10 năm 1993, trận chiến dư luận trở thành mặt trận quyết định cán cân quyền lực. Lúc này, Vladimir Gusinsky, chủ ngân hàng Moscow,
đồng thời là một đại gia trong lĩnh vực tài chính, bất động sản, đã thành lập kênh truyền hình tư nhân đầu tiên của Nga, NTV, Independent Television. Gusinsky can thiệp trực tiếp vào nội dung biên tập, khiến kênh NTV dưới vẻ ngoài khách quan và phản ánh quan điểm công chúng, thực chất là công cụ tuyên truyền cho Yeltsin, liên tục bôi xấu phe nghị viện và đánh bóng hình ảnh Tổng thống. Cộng thêm việc kênh truyền hình số 1, Channel One, khi đó vẫn thuộc sở hữu nhà nước, đã bị văn phòng Tổng thống kiểm soát chặt chẽ, Yeltsin nắm trọn ưu thế trên mặt trận truyền thông. Nhờ đó, ông dần nhận thức sâu sắc sức mạnh khủng khiếp của truyền thông, và đằng sau truyền thông là quyền lực thực sự của giới tài phiệt. Liên minh Yeltsin Oligarch. Cuối năm 1993, Chubais bắt đầu làm người mai nối giữa Yeltsin và giới tài phiệt. Từ đó, Yeltsin thường xuyên đến các biệt thự ngoại ô Moscow, gặp gỡ các ông trùm, thương lượng về tài trợ tài chính và chia sẻ lợi ích. Khi tình trạng sức khỏe của Yeltsin ngày càng tồi tệ, các cuộc gặp kiểu này diễn ra thường xuyên hơn. Cũng chính khi Yeltsin thực sự bắt tay với giới tài phiệt, ông đã hoàn toàn từ bỏ hình ảnh nhà cải cách lý tưởng, trở thành một chính trị gia thực dụng, hay đúng hơn là một tù nhân của quyền lực. Ngoạn mục quốc tế, hiệp ước sai lầm của Ukraine. Cùng năm đó, ngày 25 tháng 12 năm 1994, Nga, Mỹ và Anh ký bản ghi nhớ an ninh Budapest cùng Ukraine. Theo đó, Ukraine chính thức từ bỏ toàn bộ kho vũ khí hạt nhân mà họ thừa hưởng từ Liên Xô. Đổi lại, Nga, Mỹ, Anh cam kết tôn trọng độc lập, chủ quyền và biên giới hiện tại của Ukraine và không sử dụng vũ lực chống lại Kiev. Tuy nhiên, với việc sống cạnh Nga mà lại từ bỏ vũ khí hạt nhân, Ukraine đã mắc phải một sai lầm mang tính chí mạng, điều mà lịch sử sau này chứng minh rõ ràng. Khủng hoảng kinh tế, địa vị Yeltsin lung lay. Bước sang năm 1995, vị thế của Yeltsin trở nên nguy hiểm hơn bao giờ hết. Sau khi bán gần hết các doanh nghiệp nhà nước, nhưng vẫn chưa thiết lập được hệ thống thuế hiệu quả, ngân khố quốc gia gần như trống rỗng, lạm phát tăng vọt, ngành công nghiệp suy thoái và nền kinh tế Nga bên bờ sụp đổ. Trong khi đó, Đảng Cộng sản Nga KPSF đã hoàn toàn tái thiết xong mạng lưới tổ chức địa phương, phát huy mạnh mẽ năng lực huy động kiểu Liên Xô cũ. Khẩu hiệu của họ là hủy bỏ tư nhân hóa, khôi phục quyền lợi của người lao động, trở nên vô cùng hấp dẫn giữa bối cảnh khủng hoảng kinh tế. Cuộc bầu cử Duma năm 1993 chỉ là tạm thời, nhiệm kỳ kéo dài 2 năm. Đến cuối năm 1995, cuộc bầu cử quốc hội đầu tiên chính thức diễn ra. Kết quả, đảng của Yeltsin thất bại thảm hại. Đảng Cộng sản trở thành lực lượng lớn nhất tại Duma và trở thành mối đe dọa trực tiếp đối với tham vọng tái tranh cử của Yeltsin. Khoản vay đổi cổ phần, cuộc mua bán nước Nga. Để tránh thất bại trong cuộc bầu cử tổng thống năm sau, 1996, Yeltsin đánh cược tất cả, thực hiện một thỏa thuận liều lĩnh với giới tài phiệt, chính là chính sách nổi tiếng Loans for Shares, cho vay đổi cổ phần. Ý tưởng này do Vladimir Potanin, Chủ tịch Ngân hàng Ngoại thương Nga Vnesheconombank đề xuất. Cốt lõi của nó là chính phủ dùng cổ phần của những doanh nghiệp nhà nước lớn, sinh lợi hao, làm tài sản thế chấp, để vay ngắn hạn từ các ngân hàng tư nhân, thực chất là của giới tài phiệt, với lý do chính thức là bù đắp thâm hụt ngân sách nhà nước. Nếu đến kỳ hạn mà chính phủ không thể hoàn trả khoản vay, các ngân hàng này sẽ có quyền đem cổ phần ra bán đấu giá. Số tiền thu được sẽ được dùng để bù đắp cho ngân hàng trước. Nếu còn thừa, phần dư đó sẽ được hoàn trả lại cho chính phủ. Bề ngoài, đây dường như là một biện pháp hợp lý để huy động vốn cho nhà nước. Nhưng trên thực tế, đó mới chỉ là khởi đầu cho thời kỳ chủ nghĩa tư bản cướp bóc tàn bạo nhất trong lịch sử nước Nga. Cuộc gặp lịch sử tại Điện Kremlin. Tháng 8 năm 1995, Boris Yeltsin triệu tập 10 ông trùm tài phiệt hàng đầu nước Nga đến Điện Kremlin để thảo luận công khai về các vấn đề ngân hàng. Tại cuộc họp, Yeltsin tuyên bố rằng các nhà tài phiệt ngân hàng của Nga nên tham gia vào chính trường. Đây là lần đầu tiên ông công khai thừa nhận ảnh hưởng chính trị của giới tài phiệt tài chính. Trên thực tế,
Yeltsin đã trao quyền cho Vladimir Potanin, một trong những đại tài phiệt, đóng vai trò trung gian liên lạc giữa chính phủ và giới tài phiệt. Ngay sau khi chính sách cho vay đổi cổ phần được thông qua, Potanin được chính phủ ủy quyền triệu tập các doanh nhân tư nhân để chọn doanh nghiệp nhà nước mà họ muốn sở hữu. Văn phòng của Potanin ở Moscow nhanh chóng biến thành chợ đêm phân chia tài sản quốc gia. Theo lời kể sau này của một trong 7 tài phiệt, Smolinsky, lúc ấy có tới hơn 30.000 doanh nghiệp nhà nước chờ được tư nhân hóa, tôi muốn chọn cái nào cũng được. Cuộc cướp tài sản hợp pháp hóa. Potanin gần như được chính phủ chỉ định làm người điều phối quá trình chia chác tài sản quốc gia. Một nhân vật khác, Berezovsky, sau này trong lời khai tại tòa án Anh đã tiết lộ. Ngay trước khi danh sách đấu giá được chốt, ông ta chấm một công ty dầu khí lớn Western Neft và đã hối lộ quan chức phụ trách tư nhân hóa để bí mật đưa công ty này vào danh sách vào phút chót. Đến tháng 12 năm 1995, sau khi các tài phiệt chọn hàng xong, những doanh nghiệp sinh lợi nhất nước Nga bao gồm Yukos, Lukoil, Western Neft, Sidanko và Norilsk-Nickel, hãng luyện kim lớn nhất Nga, cùng nhiều nhà máy Step và công ty vận tải trọng yếu, đều được đưa vào danh sách thế chấp. Chỉ trong vài ngày, Chubais và Yeltsin nhanh chóng phê duyệt danh sách này. Cổ phần của các tập đoàn nhà nước được dùng làm tài sản thế chấp cho những khoản vay nhỏ đến mức đáng thương. Như trong kịch bản đã viết sẵn, chính phủ chẳng bao lâu sau tuyên bố mất khả năng trả nợ, kích hoạt các cuộc đấu giá cổ phần vốn chỉ là một vở kịch dàn dựng. Cách đấu giá bị thao túng. Dưới sự cho phép ngầm của chính phủ, các ngân hàng tổ chức đấu giá đã đặt ra rào cản cực cao để loại hầu hết các nhà đầu tư bên ngoài. Những người duy nhất đủ điều kiện tham gia chính là các ngân hàng do giới tài phiệt điều khiển hoặc là công ty con của chúng. Ví dụ, Norilsk-Nickel, một công ty kiếm được 400 triệu đô la lợi nhuận mỗi năm, nhưng 51% cổ phần của nó được đem ra đấu giá với giá khởi điểm chỉ 170 triệu đô la. Ngân hàng tổ chức đấu giá là của chính Potanin, và 3 công ty tham gia đấu giá đều là công ty con của Potanin. Kết quả, một công ty trong số đó thắng thầu với giá chỉ cao hơn mức khởi điểm 100.000 đô la, một thương vụ tự biên tự diễn tự bán cho mình hoàn hảo. Trường hợp khác, 45% cổ phần Yukos được bán đấu giá bởi ngân hàng Menatep do Mikhail Khodorkovsky làm chủ. Menatep vừa là đơn vị tổ chức đấu giá, vừa cho công ty con của mình tham gia, thậm chí còn từ chối hồ sơ của các nhà đầu tư cạnh tranh khác. Kết quả, Khodorkovsky mua lại 45% Yukos với giá chỉ 159 triệu đô la, một trong những công ty dầu lớn nhất nước Nga. Trong khi đó, Berezovsky dùng một công ty bình phong để mua lại Western Neft trị giá 3 tỷ đô la với giá chỉ 1 tỷ đô la. Kết cục, Nga rơi vào tay 7 đại tài phiệt. Cả quá trình cho vay đổi cổ phần trông có vẻ phức tạp, nhưng thực ra phần lớn tài sản quý giá nhất của nước Nga đã được một nhóm nhỏ tài phiệt bí mật phân chia từ nhiều tháng trước. Thông qua chính sách này, giới tài phiệt nắm được huyết mạch kinh tế Nga với giá chỉ bằng chưa đến 10% giá trị thực, và từ những ông trùm địa phương, họ bỗng trở thành tầng lớp quý tộc mới được Yeltsin bảo hộ trực tiếp. Cuối cùng, 7 người quyền lực nhất trong số họ được lịch sử gọi là 7 đại tài phiệt nước Nga, The Seven Oligarchs. Đến cuối năm 1995, tài sản trung bình của mỗi nhà tài phiệt hàng đầu nước Nga đã đạt khoảng 1 tỷ USD, với mạng lưới doanh nghiệp của họ trải rộng khắp các lĩnh vực: ngân hàng, dầu mỏ, khai khoáng và truyền thông. Yeltsin, người đã mặc nhiên cho phép giới tài phiệt chia nhau tài sản quốc gia, nay đến lúc phải nhận lại sự ủng hộ của họ. Nhưng đúng vào lúc vừa đánh đổi lợi ích quốc gia để đổi lấy hậu thuẫn của giới tài phiệt, ông lại nảy sinh ý định từ bỏ quyền lực, thậm chí muốn rút khỏi cuộc bầu cử tổng thống năm 1996. Tỷ lệ ủng hộ chạm đáy. Bước sang năm 1996, tỷ lệ ủng hộ của Boris Yeltsin cực kỳ thấp, ổn định ở mức dưới 10%, thậm chí có lúc chỉ còn 3% trong một số khảo sát đầu năm. Khi đó, chỉ còn chưa đầy nửa năm nữa là tới cuộc bầu cử tổng thống tháng 6, và ứng cử viên của Đảng Cộng sản, Gennady Zyuganov, đang bỏ xa ông.
7 năm khủng hoảng kinh tế và hỗn loạn xã hội khiến Yeltsin gần như bị mất hết uy tín, trong khi cuộc chiến Chechnya vẫn đang kéo dài và sức khỏe của ông ngày càng yếu. Không ai tin rằng ông có thể tái đắc cử. 2 phương án hoãn bầu cử. Trong nội bộ Điện Kremlin, nhóm thân cận của Yeltsin bàn bạc 2 phương án cực đoan. Lấy lý do an ninh quốc gia hoặc bất ổn xã hội để hoãn bầu cử, viện cớ rằng chiến tranh Chechnya đang ở giai đoạn căng thẳng, có thể tuyên bố tình trạng khẩn cấp. Sửa đổi hiến pháp để kéo dài nhiệm kỳ tổng thống, cho phép Yeltsin tiếp tục nắm quyền mà không cần bầu cử. Nhưng cả 2 phương án đều vấp phải phản đối dữ dội từ trong và ngoài nước. Yeltsin không đủ năng lực lẫn ý chí để tái lập chế độ toàn trị kiểu Liên Xô, và ông hiểu rằng tính chính danh duy nhất của mình là hình ảnh nhà dân chủ cải cách. Nếu dám hủy hoặc hoãn bầu cử, ông sẽ đánh mất hoàn toàn uy tín chính trị, kích động biểu tình quy mô lớn trên toàn quốc. Phía đối lập cũng đã chuẩn bị sẵn sàng cho khả năng này, chỉ chờ cơ hội xuống đường. Đồng thời đó, Tổng thống Mỹ Bill Clinton gây áp lực mạnh, yêu cầu Yeltsin tổ chức bầu cử đúng hạn, đe dọa rằng nếu trì hoãn hoặc hủy bầu cử, Mỹ và phương Tây sẽ cắt toàn bộ viện trợ và các khoản vay cho Nga. Kế hoạch cứu Yeltsin. Khi một số cố vấn đề nghị để Thủ tướng Viktor Chernomyrdin hoặc nhà cải cách Anatoly Chubais ra tranh cử thay, Yeltsin, giới tài phiệt và lãnh đạo phương Tây đều phản đối mạnh mẽ. Dù cơ hội chiến thắng cực kỳ mong manh, Yeltsin vẫn quyết không rút lui. Các tài phiệt, vốn đã gắn bó lợi ích chặt chẽ với ông, không tin tưởng Chernomyrdin, còn Chubais tuy thân thiết với họ nhưng thiếu uy tín chính trị. Phương Tây thì coi Yeltsin là biểu tượng của cải cách và thân phương Tây. Vì vậy, bất chấp tỷ lệ ủng hộ gần như bằng không, Yeltsin vẫn quyết định ra tranh cử nhiệm kỳ 2. Nỗi sợ cộng sản, vũ khí lợi hại của giới tài phiệt. Tin xấu nhất đối với giới tài phiệt là ứng cử viên cộng sản Zyuganov liên tục công kích chính sách tư nhân hóa thối nát, tuyên bố nếu thắng cử sẽ điều tra, truy tố giới tài phiệt và quốc dự hóa lại các doanh nghiệp chiến lược. Điều đó có nghĩa là toàn bộ tài sản của họ có thể bốc hơi chỉ sau một đêm. Theo lời kể sau này của Berezovsky, các tài phiệt khi ấy quyết định bằng mọi giá phải bảo vệ Yeltsin. Truyền thông, vũ khí chủ lực của tài phiệt. Liên minh tài phiệt bắt đầu phát huy quyền lực thông qua các đế chế truyền thông mà họ kiểm soát. Berezovsky nắm kênh 1, ORT. Gusinsky sở hữu NTV và báo Today, cùng nhiều tờ báo, đài truyền hình khác. Dù trước đó họ cạnh tranh gay gắt, năm 1996, họ đồng loạt hợp tác để cứu Yeltsin. Trong suốt chiến dịch tranh cử, hầu như toàn bộ các kênh truyền hình lớn của Nga đều biến thành công cụ tuyên truyền cho Yeltsin. Giờ vàng trên TV ngập tràn hình ảnh Tổng thống, quan tâm người dân, trao quà, bắt tay, thăm hỏi. Còn Zyuganov bị hạn chế xuất hiện, và khi có mặt thì chỉ xuất hiện trong tin tức tiêu cực. Đội ngũ của Yeltsin còn thuê các chuyên gia PR Nga và cả cố vấn vận động tranh cử từ Mỹ, thực hiện chiến dịch truyền thông quy mô chưa từng có. Trên TV, Yeltsin được xây dựng hình tượng như người duy nhất có thể ngăn nước Nga quay lại bóng tối cộng sản, còn Zyuganov được miêu tả như mối đe dọa sẽ đưa đất nước trở về thời độc tài và nội chiến. Nỗi sợ hãi về sự phục hồi của chủ nghĩa cộng sản lan rộng khắp xã hội, và đó chính là vũ khí chính trị mạnh nhất giúp Yeltsin lật ngược tình thế. Máy in tiền cho chiến dịch tái cử. Ngoài truyền thông, các tài phiệt còn rót tiền không giới hạn cho chiến dịch của Yeltsin, tài trợ quảng cáo, sự kiện, meeting, vận động thanh niên, thậm chí tổ chức một tour hòa nhạc khổng lồ mang tên Bỏ phiếu hoặc thua cuộc, Vote or Lose, mời các ngôi sao nhạc rock nổi tiếng biểu diễn để kêu gọi giới trẻ đi bầu cho Yeltsin. Nhờ truyền thông thao túng, cộng tiền tài phiệt, cộng tư vấn chiến dịch chuyên nghiệp, Boris Yeltsin từ chỗ gần như chết lâm sàng về chính trị, đã giành chiến thắng trong cuộc bầu cử năm 1996, mở ra y ga thống trị của giới tài phiệt Nga trong hậu trường quyền lực. Cuộc lưu diễn lần này đã gây ra hiệu ứng chấn động trên khắp nước Nga. Đồng thời, Tổng thống Mỹ Bill Clinton cũng tham gia vào. Trong con mắt của nhiều nước phương Tây khi đó, việc Đảng Cộng sản quay trở lại là một lằn ranh đỏ tuyệt đối không thể chấp nhận. Vì thế, khoản viện trợ cho Nga vốn bị đình chỉ vài năm trước do tình hình trong nước bất ổn, nay lại bất ngờ được nối lại ngay trong những tháng trước bầu cử. Theo yêu cầu của Mỹ, Quỹ tiền tệ quốc tế IMF vào tháng 2 năm 1996 đã viện trợ cho Nga khoản vay 10,2 tỷ USD với danh nghĩa hỗ trợ cải cách chính trị kinh tế. Có tiền trong tay, Yeltsin áp dụng chính sách giải tiền quy mô lớn để lấy lòng cử tri, trả lương nợ cho công nhân, xây nhà ở và hệ thống sưởi ấm cho dân, tăng lương hưu, phúc lợi và giảm thuế. Các nước phương Tây biết rõ Yeltsin sẽ dùng khoản tiền này để mua phiếu, nhưng IMF vẫn liên tục tăng tốc giải ngân. Ngoài tiền nước ngoài,
Yeltsin còn rút thẳng từ ngân sách quốc gia để phát tiền cho dân, khiến tài chính nhà nước vốn căng thẳng, càng gần phá sản. Có tiền và được truyền thông ủng hộ, Yeltsin ngày càng thanh thạo trong việc đóng vai sa hoàng tốt, quan tâm đến dân chúng. Ông cầm bút ký hàng loạt lệnh phân bổ ngân sách ngay tại chỗ, không nhóm cử tri nào bị bỏ quên. Những biện pháp đó nhanh chóng tạo hiệu ứng phép màu. Chỉ trong vài tháng, tỷ lệ ủng hộ Yeltsin từ mức một chữ số đã tăng vọt. Đến tháng 5 năm 1996, thậm chí còn dẫn trước đối thủ Gennady Zyuganov. Tuy nhiên, vì khoảng cách không lớn nên bầu cử phải tiến hành 2 vòng. Ngày 16 tháng 6, ở vòng 1, Zyuganov được 32% phiếu, Yeltsin được 35%. Cả hai vào vòng 2. Ngoài ra, tướng về hưu Alexander Labet, người nêu khẩu hiệu chống tham nhũng cứng rắn, cũng rất được lòng dân, giành gần 15% phiếu, đứng thứ 3. Sự ủng hộ của Labet trở thành lá phiếu sinh tử. Để tranh thủ ông, Yeltsin ngày 18 tháng 6 lập tức bổ nhiệm Labet làm thư ký Hội đồng An ninh Liên bang Nga, kiêm cố vấn an ninh quốc gia, một chức vụ thực quyền có thể trực tiếp tác động đến quân đội và cơ quan an ninh. Sau đó, Labet công khai ủng hộ Yeltsin và chỉ trích Zyuganov muốn khôi phục chủ nghĩa cộng sản. Cỗ máy truyền thông do Yeltsin và các nhà tài phiệt oligarchs kiểm soát lập tức hoạt động hết công suất, biến cuộc bầu cử thành trận chiến giữa con đường tư bản chủ nghĩa và cộng sản chủ nghĩa. Ở phương Tây, một quy luật trong bầu cử nhiều lần được chứng minh. Cử tri đa số thường ngắn hạn và ích kỷ, nhưng khi cảm thấy một cuộc bầu cử quyết định vận mệnh đất nước trong hàng chục năm, họ sẽ bỏ qua lợi ích trước mắt để chọn người mà họ tin có thể đưa quốc gia đi đúng đường. Khi ấy, dù kinh tế khó khăn, nhưng những tội ác của Liên Xô và khối Xô Viết vẫn còn ám ảnh. Với đa số người Nga, việc khôi phục chủ nghĩa cộng sản là điều không thể chấp nhận. Sự tan rã của Liên Xô không do dân bỏ phiếu, mà do đấu tranh cấp trên. Nhiều người Nga khao khát một cuộc trưng cầu dân ý toàn dân để tự tay bác bỏ Đảng Cộng sản. Dưới sự truyền thông của Yeltsin, cuộc bầu cử năm 1996 trở thành cuộc trưng cầu dân ý toàn dân chống cộng. Trong lúc tỷ lệ ủng hộ cải thiện, Yeltsin còn dùng quyền lực và tiền của các tài phiệt để đe dọa, mua chuộc lãnh đạo các nước Cộng hòa thuộc Nga và Ủy ban bầu cử địa phương nhằm sửa phiếu của Zyuganov. Khi Yeltsin ngày càng mạnh tay và chi nhiều lãnh đạo địa phương bắt đầu tính đến tương lai chính trị của mình. Ngày 3 tháng 7, công bố 7 tháng 16 theo lịch đoạn. Vòng 2 cho kết quả, Yeltsin thắng với 54% phiếu, Zyuganov 40%, tái đắc cử tổng thống. Tuy nhiên, Medvedev và Gorbachev sau này đều không khai chỉ trích cuộc bầu cử năm 1996 gian lận. Ở một khu vực ở Dagestan, Ủy ban bầu cử địa phương công bố Yeltsin ở vòng 1 chỉ được 7.400 phiếu, nhưng sang vòng 2 tăng lên 21.800, còn Zyuganov từ gần 11.000 phiếu rơi xuống 1.400. Mức độ phù phép này gần như không che giấu. Dẫu sao, chiến thắng năm 1996 của Yeltsin không thể thiếu sự giúp đỡ đắc lực của các tài phiệt. Boris Berezovsky sau này nói, chúng tôi 7 người đã cùng nhau giúp Yeltsin thắng cử năm 1996. Sau khi đắc cử, Yeltsin nhanh chóng trả ơn đồng minh. Berezovsky được làm Phó Thư ký Hội đồng An ninh Liên bang Nga, kiêm Cố vấn An ninh Quốc gia. Vladimir Potanin làm Phó Thủ tướng thứ nhất phụ trách kinh tế, Gusinsky và Hội đồng Cố vấn Tổng thống. Các tài phiệt khác cũng nắm nhiều chức vụ. Nhưng quyền lực không chính thức của họ còn lớn hơn danh tiếng. Con gái Yeltsin, Tatiana và Anatoly Chubais đóng vai trò trung gian chuyển ý kiến của tài phiệt trực tiếp đến Yeltsin. Nhóm 7 nhà tài phiệt gần như quyết định nhân sự và chính sách trong nhiệm kỳ 2 của Yeltsin. Quan chức họ không thích bị thay ngay, chính sách họ ủng hộ được thông qua suôn sẻ. Họ kiểm soát dòng tiền quốc gia, hầu như mọi cơ hội đầu tư, nắm các kênh truyền hình lớn và thậm chí chi phối nguồn thông tin Yeltsin nhận được. Ai không cùng phe thì bị gạt ra khỏi vòng hoặc biến mất. Mặt khác, từ sau 1996, sức khỏe Yeltsin nhanh chóng suy sụp. Tháng 10 năm 1996, ông phải phẫu thuật bắc cầu tim, loét dạ dày, viêm phổi, viêm phế quản liên tiếp hành hạ, khiến siêu tổng thống Nga thường xuyên vắng mặt. Trong vài năm sau 1996, Chubais và nhóm 7 nhà tài phiệt không chỉ kiểm soát huyết mạch kinh tế, mà còn trên thực tế khống chế cả bộ máy nhà nước. Do con gái Yeltsin cũng tham gia, nhóm này được gọi là The Family. Trong giai đoạn 1996-1997, nước Nga xuất hiện một thời kỳ phồn vinh bề ngoài ngắn ngủi. Đồng rúp tương đối ổn định, lạm phát giảm và vốn nước ngoài ồ ạt chảy vào. Nhưng đằng sau sự phồn vinh ấy là một mô hình nợ cực kỳ nguy hiểm. Để bù đắp thâm hụt ngân sách, chính phủ Nga phát hành hàng loạt trái phiếu ngắn hạn với lãi suất cao
nhằm thu hút nhà đầu tư trong và ngoài nước, dùng nợ mới để trả nợ cũ, tạo thành một quả bong bóng nợ khổng lồ. Chỉ cần dòng vốn quốc tế rút ra, toàn bộ hệ thống sẽ sụp đổ ngay lập tức. Từ năm 1992, Viktor Chernomyrdin giữ chức thủ tướng. Ông là một quan chức kỹ trị thực dụng, có năng lực quản lý nhưng thiếu tầm ảnh hưởng chính trị. Yeltsin tuy phụ thuộc vào ông nhưng không hoàn toàn tin tưởng. Chernomyrdin cũng không gắn lợi ích của mình với nhóm tài phiệt, gia tộc. Sau nhiều năm nắm quyền, Yeltsin bắt đầu lo sợ rằng Chernomyrdin sẽ được các phe phái trong và ngoài Điện Kremlin ủng hộ làm người kế nhiệm tiềm năng, đe dọa đến gia tộc. Đầu năm 1998, khủng hoảng tài chính châu Á lan tới Nga. Giá dầu, nguồn thu chính của ngân sách, rơi từ 22 USD trên thùng 1997 xuống chỉ còn 12 USD, khiến thu ngân sách sụt giảm mạnh. Vốn đầu tư bắt đầu tháo chạy khỏi Nga. Nhân cơ hội này, Yeltsin đổ lỗi cho Chernomyrdin về sự suy thoái kinh tế, rồi ngày 23 tháng 3 1998, đột ngột cách chức ông, tuyên bố cần một thế hệ trẻ hơn để cứu nền kinh tế. Tháng 4 năm 1998, Sergei Kiryenko, mới 35 tuổi, được bổ nhiệm làm thủ tướng. Ông cố gắng thực hiện chính sách thắt chặt tài khóa, nhưng phải đối mặt với một hệ thống tài chính đã sắp sụp đổ. Ngày 17 tháng 8 năm 1998, chính phủ Nga buộc phải phá giá đồng rúp, từ bỏ cơ chế neo tỷ giá, tạm ngưng thanh toán trái phiếu ngắn hạn và đóng băng tiền gửi ngân hàng. Hệ thống tài chính rơi vào hỗn loạn, nước Nga rơi vào cuộc vỡ nợ quốc gia nghiêm trọng nhất trong lịch sử hiện đại, hay nói cách khác là phá sản quốc gia. Trong vài tuần, đồng rúp mất 2/3 giá trị, lạm phát vọt lên hơn 80%, làn sóng phá sản ngân hàng lan rộng trên toàn quốc. Nguyên nhân gốc rễ của thảm họa này chính là liệu pháp sốc và tư nhân hóa kiểu ăn cướp. Bộ máy hành chính yếu kém, không thể khôi phục hệ thống thuế, trong khi những doanh nghiệp nhà nước tốt nhất đã bị bán rẻ cho các tài phiệt, khiến nguồn thu ngân sách teo tóp. Các nhóm lợi ích, bao gồm cả giới tài phiệt, tiếp tục hút máu ngân khố trung ương, khiến nền tài chính nhà nước trở nên cực kỳ mong manh. Sau khi khủng hoảng bùng nổ, Yeltsin ban đầu định mời Chernomyrdin trở lại, nhưng bị Duma quốc gia phản đối kịch liệt. Cuối cùng, tháng 9 năm 1998, ông bổ nhiệm Yevgeny Primakov, một nhà ngoại giao kỳ cựu, làm thủ tướng. Ông Primakov tập trung giải quyết khủng hoảng theo 3 hướng: ưu tiên chi trả lương và lương hưu, giảm bớt căng thẳng xã hội. Lợi dụng việc Nga đã rơi vào vỡ nợ, ông buộc các chủ nợ quốc tế phải chấp nhận cắt giảm nợ và hoãn thanh toán, thực chất là xù nợ. Tận dụng đồng rúp mất giá, thúc đẩy xuất khẩu công nghiệp trong nước, đồng thời áp dụng chính sách công nghiệp hóa hướng nội. Ông Primakov cũng tìm cách hạn chế quyền lực của giới tài phiệt, tăng cường kiểm soát nhà nước đối với các ngành trọng yếu như năng lượng, giao thông và ngân hàng, đồng thời trấn áp đầu cơ tài chính để ngăn giới tài phiệt tiếp tục kiếm lời trên khủng hoảng. Những biện pháp này giúp ổn định tình hình, đưa nền kinh tế dần hồi phục. Tỷ lệ ủng hộ Primakov vượt quá 60% và ông được nhiều người Nga xem là ứng cử viên tổng thống tiềm năng. Điều này khiến gia tộc, nhóm tài phiệt thân Yeltsin hoảng sợ, vì nếu Primakov lên nắm quyền, ông có thể truy tố và thanh trừ toàn bộ mạng lưới tham nhũng của thời Yeltsin. Tháng 5 năm 1999, Yeltsin đột ngột bãi nhiệm Primakov, thay thế bằng Sergei Stepasin, một cựu quan chức an ninh, người không có danh điếu lẫn sức mạnh chính trị. Trước đó, vào giai đoạn trước bầu cử 1996, Yeltsin đã ký thỏa thuận Khasavyut, chấp nhận thực tế Chechnya độc lập để đổi lấy đình chiến tạm thời. Tuy nhiên, thay vì hòa nhập trở lại Nga, Chechnya lại biến thành ổ tội phạm, buôn lập và khủng bố quốc tế, trở thành vấn đề an ninh nghiêm trọng nhất của Nga vào cuối thập niên 1990. Họ còn công khai phát những đoạn băng quấy đó một cách rình rang. Những thông tin này được truyền hình Nga phát đi phát lại nhiều lần. Cả nước sục sôi phẫn nộ, hình thành đồng thuận rằng phải tuyên chiến toàn diện với Chechnya, buộc phải giải quyết dứt điểm vấn đề Chechnya. Tháng 10 năm 1999, quân Nga tiến vào Chechnya với quy mô lớn. Trước khi đột nhập thủ phủ Grozny, họ đã tiến hành không kích và pháo kích, thực hiện chiến dịch oanh tạc bão hòa lên Grozny. Đây là trận đánh đầu tiên chiếm thành. Khi quân Nga bắn phá Grozny, có khoảng 40% dân cư tại đó là người gốc Nga.
Thương vong nặng nề khiến Nga chịu nhiều chỉ trích quốc tế. Nhưng đến thời điểm này, cư dân người Nga ở địa phương đã chết hoặc bỏ chạy. Putin không còn gánh chịu bất kỳ ràng buộc tâm lý nào. Từ tháng 12 năm 1999, quân Nga bao vây Grozny toàn diện, tiến hành các đợt oanh tạc quy mô lớn, biến thành phố thành bình địa. Lực lượng vũ trang Chechnya buộc phải rút lui về vùng núi. Uy tín của Putin tiếp tục tăng cao. Đa số người dân coi ông là người đàn ông sắt đá và là vị cứu tinh của quốc gia. Ngày 31 tháng 12 năm 1999, khi cả thế giới sẵn sàng đón năm thiên niên kỷ mới, tại Điện Kremlin đã diễn ra một cuộc chuyển giao quyền lực có thể thay đổi nước Nga và thậm chí ảnh hưởng tới toàn thế giới. Trong bài phát biểu chào năm mới theo thông lệ, Yeltsin bất ngờ tuyên bố từ chức tổng thống và Thủ tướng Putin tự động trở thành quyền tổng thống. Việc Yeltsin chọn thời điểm này để từ chức không phải hành động nhất thời. Sau khi đã phá hủy đời sống chính trị và kinh tế Nga, cấu kết với các đại tài phiệt và bán rẻ gần như toàn bộ tài sản cốt lõi của quốc gia, Yeltsin biết rằng nếu phe đối lập lên nắm quyền trong tương lai, thì chắc chắn ông sẽ bị thanh toán toàn diện. Vì vậy, nếu Yeltsin tìm được một người kế vị có khả năng thắng trong cuộc bầu cử tổng thống tới, ông ta sẵn sàng dốc toàn lực để đưa người đó lên nắm quyền. Theo hồi ký, từ đầu thập niên 1990, khi tới thăm Saint Petersburg, Yeltsin đã chú ý tới Putin, người khi đó làm việc trong chính quyền thành phố. Năm 1996, Putin được Phó Thủ tướng Chubais đưa về Moscow. Đầu năm 1997, ông được bổ nhiệm làm Phó Giám đốc Cục Quản lý Công vụ Tổng thống. Tháng 3 năm 1997, lại được giao thêm chức Phó Chánh Văn phòng Tổng thống, kiêm Tổng cục trưởng Cục Thanh tra Văn phòng Tổng thống. Ngày 25 tháng 7 năm 1998, Yeltsin chính thức bổ nhiệm Putin làm Giám đốc Cơ quan An ninh Liên bang FSB. Lúc này, Putin mới thực sự tiến vào trung tâm quyền lực Nga. FSB là tổ chức tình báo an ninh, kế thừa KGB sau khi Liên Xô tan rã. Dù FSB lúc đó không thể sánh với KGB xưa, nhưng nó là cơ quan duy nhất ở Nga vừa nắm lực lượng vũ trang, vừa có khả năng điều phối nguồn lực, nhân sự và truyền tải thông tin trên toàn quốc. Có thể nói là một trong những trụ cột của chế độ Yeltsin. Tháng 6 năm 1999, khi phóng viên hỏi Yeltsin về hình mẫu tổng thống tương lai, Yeltsin đáp đầy ẩn ý: tổng thống tương lai phải là người trẻ trung, đầy năng lượng, thông minh, có khả năng dẫn dắt nước Nga bước vào thế kỷ tới. Tôi chưa thể nói tên người đó, nếu nói ra, ông ta sẽ gặp nguy hiểm. Tháng 8 năm 1999, sau khi đề nghị Putin làm thủ tướng được Duma thông qua, Yeltsin đã tới Điện Kremlin chúc mừng Putin và trả lời phỏng vấn báo chí. Lúc ấy Yeltsin rạng rỡ, nói với phóng viên rằng các ông không biết Putin tài giỏi và mạnh mẽ đến mức nào. Từ thời điểm đó, gần như chắc chắn Yeltsin đã quyết định trao quyền cho Putin. Khi Putin làm thủ tướng, để giúp ông sớm xây dựng uy tín, Yeltsin không chỉ trao toàn quyền xử lý vấn đề Chechnya và khủng bố cho Putin, mà sau đó còn vận động bộ máy truyền thông, đổ phần lớn công lao lên Putin để ông nhanh chóng tích lũy danh tiếng. Để bảo vệ Putin khỏi các cuộc tấn công của phe đối lập, Yeltsin thậm chí chủ động nhận phần lớn lời chỉ trích của họ nhằm làm sạch hình ảnh cho người kế nhiệm, đồng thời tung chiến dịch bôi nhọ các đối thủ tiềm năng khác như cựu thủ tướng Primakov và thị trưởng Moscow Lushkov, những người có thể cạnh tranh với Putin sau này. Sau chuyến thăm Trung Quốc ngày 12 tháng 12 năm 1999, Yeltsin chính thức quyết định từ chức. Ngày 14 tháng 12, ông có cuộc gặp riêng với Putin. Theo hồi ký của Yeltsin, tại cuộc gặp này, ông báo cho Putin biết quyết định rời chức tổng thống và hỏi liệu Putin đã sẵn sàng tiếp quản quyền lực nước Nga hay chưa. Putin lúc đó tỏ vẻ lưỡng lự, nói rằng nước Nga không thể thiếu ông và chức tổng thống là một gánh nặng nghìn cân. Cuộc trò chuyện kéo dài 2 tiếng. Cuối cùng Yeltsin yêu cầu Putin trả lời thẳng thắn và Putin đã đồng ý nhận nhiệm vụ quản lý đất nước. Trong hồi ký Yeltsin không ghi lại chi tiết, nhưng theo nhiều nguồn tin, hai người đã đạt được một loạt án ước ngầm, những hợp ước chính trị nhằm bảo đảm an toàn pháp lý và lợi ích cho gia đình Yeltsin sau khi chuyển giao quyền lực. Ngay sau đó, Putin chỉ nói với báo chí rằng họ chỉ thảo luận một vài vấn đề thường nhật của nhà nước. Từ cuộc gặp này, lịch sử Nga bước sang một kỷ nguyên mới, kỷ nguyên của Vladimir Putin. Mãi đến ngày 29 tháng 12, Yeltsin mới tiết lộ ý định từ chức cho Chánh Văn phòng Tổng thống và cô con gái Tatiana, người đã dẫn sâu vào chính trường và có quan hệ chặt chẽ với giới tài phiệt. Sáng ngày 31 tháng 12, lúc 10 giờ 30, Thượng phụ Chính thống giáo Alexei được mời đến Điện Kremlin. Việc ghi hình tuyên bố từ chức của Yeltsin chính thức bắt đầu. Mãi đến thời điểm đó, Bộ trưởng Quốc phòng Sergeyev
và thư ký Hội đồng An ninh Ivanov mới biết tin Yeltsin chuẩn bị rời chức. Trước mặt họ, Yeltsin trao lại cho Putin chiếc cặp hạt nhân, biểu tượng quyền lực tối cao, cuốn hiến pháp, huân chương lao động hạng nhất vì Tổ quốc, cùng chìa khóa văn phòng Tổng thống. Khi rời khỏi phòng làm việc, Yeltsin còn tặng Putin cây bút Parker mà ông yêu thích nhất. Lúc 11 giờ 30, Yeltsin cùng Putin, Chánh văn phòng Tổng thống, Bộ trưởng Ngoại giao và các bộ trưởng trong khối an ninh cùng ăn trưa. Đến 12 giờ, họ cùng xem bản tin truyền hình quốc gia phát sóng tuyên bố từ chức của Yeltsin. Sau bữa trưa, Yeltsin chào tạm biệt mọi người và dặn Putin, hãy yêu thương nước Nga. Sự ra đi đột ngột của Yeltsin gây chấn động trong và ngoài nước. Khi truyền hình phát sóng bài phát biểu từ chức, chỉ số chứng khoán Nga lập tức tăng 18%, đạt mức cao nhất kể từ khủng hoảng tài chính. Giới đầu tư coi đây là tin vui lớn, vì không ai có thể làm tệ hơn ông ta được nữa. Theo hiến pháp Nga, sau khi Tổng thống từ chức, Thủ tướng Putin tự động trở thành quyền Tổng thống và phải tổ chức bầu cử trong vòng 3 tháng. Lúc này, Putin, người đã thể hiện hình ảnh nhà lãnh đạo mạnh mẽ qua chiến tranh Chechnya, được nhiều người dân đặt kỳ vọng vào tương lai đất nước. Việc Yeltsin từ chức đã đẩy Putin từ vị trí thủ tướng mới lên đến đỉnh cao quyền lực quốc gia. Trong 3 tháng tranh cử tiếp theo, Putin không còn chỉ là ứng viên, mà hành động với tư cách nguyên thủ quốc gia, nắm toàn quyền sử dụng nguồn lực quốc gia, kiểm soát truyền thông lớn như truyền hình nhà nước và liên tục xuất hiện trong các bản tin chính trị tích cực. Lợi thế khổng lồ này khiến ông vượt xa mọi đối thủ ngay từ vạch xuất phát. Chính đây là lý do cốt lõi khiến Yeltsin, người đã gần cạn năng lượng chính trị, chọn cách ra đi vào thời điểm đó. Việc chọn ngày 31 tháng 12 cũng cực kỳ khéo léo. Đây là ngày bắt đầu kỳ nghỉ năm mới ở Nga. Toàn dân đang trong không khí lễ hội, các hoạt động chính trị gần như ngưng trệ. Cú rút lui bất ngờ của Yeltsin khiến mọi đối thủ tiềm năng trở tay không kịp. Họ không thể kịp tập hợp đội ngũ, lập chiến lược hay ra tuyên bố phản ứng. Khi họ tỉnh dậy sau men say của đêm giao thừa, Putin đã chiếm trọn tâm điểm truyền thông và quyền lực. Không khí từ giã cái cũ, đón chào cái mới của năm thiên niên kỷ, khiến người dân Nga gửi gắm mọi hy vọng vào Putin. Bài phát biểu chia tay của Yeltsin đầy cảm xúc. Ông xin lỗi nhân dân vì những sai lầm của mình, giao lại một nước Nga đầy vấn đề cho thế hệ lãnh đạo trẻ. Bằng cách ấy, ông khéo léo gói ghém toàn bộ rối ren của thập niên 1990 cùng bản thân mình để gửi đi, đồng thời gắn tương lai và niềm tin của nước Nga với hình ảnh trẻ trung, quả quyết của Putin, tạo cho ông một hào quang được định mệnh chọn lựa. Sau hàng trăm năm chịu sự cai trị chuyên chế, trong tính cách dân tộc Nga vẫn còn thấm đẫm sự phục tùng quyền lực. Khi Yeltsin tuyên bố từ chức, nhiều người lại đổi thái độ, ca ngợi ông là người vị tha và cao thượng, quên hết 10 năm hỗn loạn và những vụ thông đồng tham nhũng giữa ông với giới tài phiệt. Sau khi kế vị, Putin nhiều lần tuyên bố rằng cống hiến của Yeltsin cho nước Nga là lớn, công lao của ông sẽ được lịch sử ghi nhớ. Ngay trong ngày 31 tháng 12, Putin ký sắc lệnh Tổng thống đặc biệt. Yeltsin được hưởng lương hưu trọn đời bằng 75% mức lương Tổng thống. Cả gia đình ông và nhân viên phục vụ được hưởng bảo vệ, phương tiện, thông tin, liên lạc và chăm sóc sức khỏe ở mức Tổng thống. Các trợ lý của Yeltsin chỉ phục vụ riêng ông cho đến khi ông qua đời. Sau đó, thân nhân ông vẫn nhận trợ cấp hàng tháng bằng 6 lần mức lương tối thiểu nhất quốc gia. Nhưng phần quan trọng nhất của sắc lệnh đó chính là quyền miễn truy tố trọn đời dành cho Boris Yeltsin. Yeltsin được hưởng quyền bất khả xâm phạm trọn đời. Ông không thể bị truy cứu trách nhiệm hình sự hay hành chính, không thể bị bắt giữ, khám xét, thẩm vấn hay lục soát người. Quyền này cũng áp dụng cho nhà riêng, văn phòng và phương tiện di chuyển của ông. Nói cách khác, chỉ cần người nhà Yeltsin ở trong nhà hoặc xe của ông, họ cũng tự động được hưởng quyền miễn trừ. Từ đó, thời đại Yeltsin chính thức khép lại bằng một cuộc giao dịch quyền lực khổng lồ. Nhìn lại nước Nga dưới thời Yeltsin, nhiều người quy mọi bi kịch cho sự ngu ngốc hay tham nhũng của ông. Trên Internet, có người còn nói gọn, tất cả là lỗi của Mỹ. Nhưng nếu xem xét kỹ toàn bộ thập niên 1990, ta sẽ thấy thất bại của liệu pháp Sóc, sự suy yếu của quyền lực trung ương, sự trỗi dậy của giới tài phiệt, sự sa đọa của Yeltsin và sự phá sản của quốc gia, tất cả gần như là kết quả tất yếu. Sự sụp đổ đột ngột của Liên Xô không để lại một bộ khung quốc gia bình thường, mà là một khoảng trống khổng lồ về quyền lực và pháp lý. Liên Xô không phải là một nhà nước hiện đại, mà là một thể chế đảng trị toàn diện do Đảng Cộng sản kiểm soát mọi thứ. Đảng là người tổ chức duy nhất, phân phối mọi nguồn lực, thâm nhập vào mọi ngóc ngách của xã hội,
Khi đảng sụp đổ, toàn bộ hệ thống điều khiển đất nước bị cắt đứt, quyền lực trung ương mất khả năng kiểm soát các địa phương, doanh nghiệp và xã hội, năng lực hành chính tụt dốc thảm hại. Hệ thống pháp luật Xô Viết vốn chỉ phục vụ chính trị, xã hội lại không có nhận thức về quyền sở hữu tư nhân, tinh thần hợp đồng hay nền tư pháp độc lập. Khi chuyển sang kinh tế thị trường, Nga không có khung pháp lý để bảo vệ giao dịch và quyền tài sản. Trong môi trường ấy, quyền lực và bạo lực trở thành luật pháp thực tế duy nhất. Tài sản quốc doanh danh nghĩa thuộc về toàn dân, nhưng trên thực tế, do quan chức các cấp nắm quyền kiểm soát. Khi làn sóng tư hữu hóa tràn tới, những người thật sự có khả năng chiếm đoạt khối tài sản khổng lồ ấy chính là các quan chức đỏ, cựu cán bộ Liên Xô và giới doanh nhân thân cận. Họ trở thành thế hệ tài phiệt đầu tiên của nước Nga hậu Xô Viết. Vì vậy, sự trỗi dậy của giới tài phiệt là điều gần như không thể tránh khỏi. Với một Yeltsin yếu kém, thiếu năng lực điều hành, dù ông có tiến hành cải cách kinh tế ra sao cũng khó thành công. Trong khi đó, các nước láng giềng như Ba Lan chỉ có thể chuyển đổi nhờ sự hỗ trợ khổng lồ từ phương Tây, cùng nền tảng chính quyền mạnh và hệ thống pháp trị ổn định, điều mà Nga hoàn toàn không có. Kết quả là Yeltsin chỉ còn cách bán rẻ lợi ích quốc gia để đổi lấy sự ủng hộ chính trị của giới tài phiệt. Cuối cùng, họ rút ruột toàn bộ đất nước, khiến Nga rơi vào tình trạng kiệt quệ và phá sản. Ngay cả khi lãnh đạo Đảng Cộng sản là Gennady Zyuganov thắng cử năm 1996, ông ta cũng buộc phải lựa chọn hoặc là hợp tác với giới tài phiệt, hoặc đất nước sẽ rơi vào nội chiến. Đến cuối thập niên 1990, khi năng lực nhà nước Nga chạm đáy, đất nước cần một người mạnh tay, nắm được bộ máy bạo lực và hệ thống thông tin để cứu vãn tình thế. Và chính trong bối cảnh ấy, Putin, viên chức tình báo gọn gàng, lạnh lùng và hiệu quả, đã được lịch sử chọn lựa. Trong bài diễn văn chia tay, Yeltsin xin nhân dân tha thứ và dặn dò Putin hãy yêu thương nước Nga. Hơn 20 năm đã trôi qua, câu hỏi còn lại là: nước Nga có thật sự được yêu thương như ông mong muốn không? Và rồi đất nước ấy đang đi về đâu? Đó chính là điều mà loạt phim Lịch sử các tổng thống Nga sẽ tiếp tục đi tìm câu trả lời. Đây là Beam and Military. Nếu bạn thích video này, hãy nhấn thích và theo dõi, và đừng quên xem phần đầu của loạt phim Lịch sử Tổng thống Nga. Hẹn gặp lại bạn vào tuần sau.